Chư vị đều đến rất sớm. Hôm nay chúng ta là những người đến trước nhất. Ta tiếp tục giảng quẻ. Trước hết là quẻ trung phu. Quẻ trung phu, thượng quái là tốn, tưởng gió, hạ quái là đoài, tưởng trạch. Tốn là gỗ, là thuyền, hạ quái là nước. Nước nâng thuyền mà đi, ấy là thượng đức, cho nên gọi là trung phu. Nước chở thuyền, cũng như đại địa nâng đỡ vạn vật, có thể nói là đức rộng đến cùng cực. Đạo làm người nên học nơi nước, lợi muôn vật mà không tranh công, không oán trách, lặng lẽ hiến dâng. Có thể công, có thể thẳng, hạ mình mà không tranh ngôi trên, ấy là thánh đức. Trung phu có nghĩa là giảng vật từ bản tính đều mang sẵn đức tự hành tốt đẹp. Trung phu, heo con thị cát, lợi hoa sông lớn, lợi giữ chính. Quẻ trung phu tượng trưng cho thành tín, đức nuôi dưỡng. Heo con sống nơi đầm trạch, được đầm trạch dưỡng nuôi, đó là đức tối thượng. Nói ngược lại, trạch dưỡng heo con, thuyền đi được nhờ nước, ấy là công của nước, dụng của nước, đức của nước. Quân tử không chỉ có phẩm đức của nước, mà còn có công năng của nước, tạo phúc cho đời. Bởi vậy mới lợi cho việc phát triển ra ngoài. Tuy nhiên, trên đường tiến bước, ắt gặp sóng gió. Cần giữ lâu dài đức và dụng của nước, ắt sẽ thành công. Chớ vì chút trắc trở mà nghi ngờ tinh thần của quẻ này. Sơ cửu, dư thì cát, có nơi khác không chán. Người an trú trong thành tín, thuận theo đại đạo, đức hạnh cao, vui giúp người, thì trong lòng tự nhiên an lạc. Nếu không giữ thành tín, đem giúp đỡ người khác làm vật trao đổi, trong tâm tính toán được mất, nuôi ý ngoài phận, thì chẳng thể an vui. Đây chính là nói đến đức vô tư hiến dâng của nước. An vui không chán, ví như chim yến, sống tự do, không ưu lự. Cửu nhị, hạt kiêu nơi u tối, con nghe mà họa theo. Ta có rượu thơm, cùng nhau chia uống. Hạt mẹ kêu trong chỗ khuất, hạt con tuy không thấy, nhưng nghe tiếng mà ứng đáp. Ta có rượu ngon, nguyện cùng ngươi chung hưởng. Ý nói, đồng thanh thì họa, đồng khí thì cậu. Có thể thông cảm, thành tính đối đãi, mới sinh đồng thuận, tạo nên cộng hưởng, thành tựu đại sự. Lấy tiếng hạt và chén rượu làm dụ, để nói đức trung phu, nằm ngay trong đời sống thường nhật. Lục tam, gặp địch, hoặc đánh trống, hoặc ngừng, hoặc khóc, hoặc hát. Đối mặt kẻ địch bị vây, thắng lợi trong tay. Có thể đánh trống phá quân tâm, có thể vây mà không đánh, cắt lương khiến tử tan rã. Có thể dùng khúc ca bi ai, gợi nhớ thân nhân để nhiễu loạn. Cũng có thể hát chiến ca, khiến địch khiếp sợ mà khuất phục. Khi có thể giết mà không giết, khiến địch quy phục, ấy là đức trung phu. Chiến tranh nhằm khiến đối phương khuất phục, không phải để sát hại. Lục tứ, trăng gần tròn, mất ngửa, không lỗi. Trăng sắp tròn mà chưa đầy, ngửa tốt mất đôi, không tai họa. Vì sao mất ngửa mà không lỗi? Bởi trăng chưa viên mãn. Ví như quân tử chưa được người nhận biết, vẫn còn thời gian để hiển lộ đức hạnh. Dùng đức trung phu cảm hóa người khác, mất rồi sẽ lại về, cho nên không lỗi. Tinh thần trung phu nằm ở âm thầm hiến dâng, không ở phô bày. Cửu ngũ, có lòng thành rộng lớn, kết nối lòng người thiên hạ, không lỗi. Lấy thành tín phổ khắp mà gắn kết nhân tâm, coi người trong thiên hạ như tay chân ruột thịt, thì người tự nhiên hưởng ứng. Nước nhà hòa thuận, dân sinh hưng vượng, cho nên không họa. Sơn cửu, chim bay cao giữa trời xanh, giữ chính thì khung. Chim bay giữa trời, tiếng kêu vang vọng. Nếu kêu mãi không thôi, ắt gặp nguy. Vì sao? Vì phô trương nơi cao, tử bộc lỗ mình dưới trời xanh, trở thành mục tiêu cho kẻ bắn. Phải nhớ, chớ đem thành tín và đức hạnh rêu rao để đổi danh lợi. Đức đã rao thì không còn là đức. Mục đích rêu rao cũng vì thế mà lộ rõ.
Điều này giống rồng cao quá thì hối trong quẻ càng, đã trái với bản chất trung phu. Quân không kính thì mất thân. Quẻ trung phu giảng đến đây là hết. Con hiểu đại ý quẻ trung phu rằng người nên lấy thành tính vô tư làm gốc, siêng năng giúp người. Người đã thành đức, dù ở nơi hiểm nguy, cũng có thể hóa nguy thành an. Nếu vô tín vô đức, ích kỷ tham lam, thì khó đứng trong xã hội, huống chi bạn chí hướng và phát triển. Con nói rất đúng, ý quẻ trung phu chính là như vậy.